Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bởi vì không thích khuôn mặt giả dối của Đường Tam, ta trực tiếp xuyên qua đại lục đấu la, thức tỉnh hệ thống bất phục Đường Tam. Hắn có thể thức tỉnh Lan Ngân Thảo và Hạo Thiên Búa, ta có thể thức tỉnh Hiên Viên Kiếm, Cửu Tinh Huyền Đường và các võ hồn lợi hại hơn nữa. Hắn thu được ngoại phụ hồn cốt Bát Mao Chu, ta có thể đạt được ngoại phụ hồn cốt Long Hoàng Cốt Nghệ. Bất kể Đường Tam có bao nhiêu nghịch thiên, hệ thống bất phục của đều ta có thể dùng thực lực tuyệt đối nghiền nát hắn. Lúc này tại lễ thức tỉnh võ hồn ở làng Thánh Hồn, Đường Tam thành công thức tỉnh song sinh võ hồn. Khi ta ngưỡng mộ hắn ta là con cưng của trời, hệ thống bỗng nhiên vang lên, phát hiện được ký chủ ngưỡng mộ song sinh võ hồn của Đường Tam. Hệ thống thể hiện sự không phục, giúp ký chủ thức tỉnh tam sinh võ hồn. Nghe vậy ta lập tức bối rối. Từ xưa đến nay chưa có ai từng có tam sinh võ hồn. 10.000 năm sau, đại lục đấu la mới xuất hiện một người có 3 quái vật sinh võ hồn, nhưng hệ thống lại lời nghe ta nói nhảm, trực tiếp để ta ở Định Hải Thần Kim. Chọn võ hồn thứ nhất giữa cung bắn nhật và hiên viên kiếm. Ta không chút do dự lựa chọn thanh kiếm bách binh chi chủ. Ngay sau đó, hệ thống bất phục Đường Tam lại vội vàng để cho ta lựa chọn võ hồn thứ hai. Nhưng hình ảnh lần này rất khác so với trước đó, không còn là vũ hồn công kích, nhưng lại liên quan đến pháp bảo hỗ trợ giống như tháp bảo lưu ly. Sau đó ta chọn Cửu Tinh Huyền Đường. Nó là phiên bản biến dị của Cửu Tinh Hải Đường, không còn giới hạn ở khả năng chữa bệnh mà là khả năng tiến hóa vô hạn. Cùng với võ hồn thứ ba bắt đầu lựa chọn, trong đại dương ý thức của ta xuất hiện đủ loại ánh mắt: mắt tu la, mắt địa ngục, mắt hoàng kim và nhiều hơn. Nếu ta đoán đúng, võ hồn thứ nhất toàn bộ đều là võ hồn thiên về công kích, võ hồn thứ hai là võ hồn liên quan đến phụ trợ, về phần võ hồn thứ ba thì là võ hồn loại tinh thần. Ý nghĩa của hệ thống đã rất rõ ràng, đây là muốn cho ta từ các phương diện nghiền nát Đường Tam. Sau đó ta tự ý chọn một con mắt địa ngục. Giây tiếp theo, ta cảm thấy đôi mắt mình ấm áp, dường như có một dòng nước ấm đang làm ấm mắt ta, và tay trái và tay phải của ta cũng cảm thấy như vậy. Tuy nhiên, giọng nói của Tô Vân Đào lại làm gián đoạn phép thuật của ta. Nhóc à, chẳng lẽ nhóc bị điếc sao? Ta bảo ngươi giơ tay phải ra. Nghe vậy ta đưa tay phải ra bắt đầu võ hồn thức tỉnh. Đó là một bông hoa hải ấu không màu. Mặc dù không có bất kỳ màu nào, nhưng tư thế hoa lại vô cùng đẹp. Tuy nhiên, Tố Vân Đào lại là lắc đầu thở dài đánh giá nói: hoa lê không có màu gì cả, cũng chỉ là linh hồn rác rưởi. Xem ra ta đến Thánh Hồn Thôn lần này lại là một chuyến vô ích. Nghe vậy, ta cũng không có giải thích nhiều, mà là dựa vào ý nghĩ cắt đi Cửu Tinh Huyền Đường trước khi trưởng thành. Võ hồn, cho dù là tốt hay đều, tự mình biết là được. Tô Vân Đào mỉm cười nhắc nhở: chú ơi, chú vẫn chưa tiến hành kiểm tra hồn lực đối với con. Không cần kiểm tra nữa, võ hồn là phế, hồn lực cũng không khá hơn đâu. Sau đó Tố Vân Đào liền cất đi 6 viên ngọc bích dùng để đánh thức võ hồn. Nghe nói vậy, ta lập tức phản bác: Lam Ngân Thảo cũng là phế. Đường Tam có thể kiểm tra, tại sao ta không thể? Bất đắc dĩ, Tô Vân Đào đành phải lấy của cầu pha lê kiểm tra hồn lực ra. Khi pháp thuật của ta chạm vào của cầu pha lê, của cầu pha lê phát ra ánh sáng rực rỡ. Tô Vân Đào nhìn thấy vậy sửng sốt, Đường Tam bên cạnh cũng sửng sốt. Lần này của cầu pha lê sáng lên ánh sáng mạnh hơn Đường Tam. Sau đó, của cầu pha lê phát nổ, Tố Vân Đào hòa đá ngay tại chỗ. Đường Tam cũng trợn mắt nhìn ta: chú ơi, hồn lực của con là cấp mấy? Ta tò mò hỏi. Tô Vân Đào vẫn chưa tỉnh táo, vẫn bị cảnh tượng trước mắt khiếp sợ không nói nên lời. Bởi vì giới hạn chịu lực của cầu pha lê này là cấp 20. Một khi hồn lực vượt quá cấp 20, của cầu pha lê sẽ nổ tung. Nói cách khác, hồn lực của ta đã vượt qua cấp 20 rồi, là một vị tiên thiên đại hồn sư. Sau đó Tố Vân Đào thốt lên: đứa nhỏ, ngươi lại là phiên bản tiên thiên hồn lực cấp 20. Đường Tam nghe vậy trên mặt có chút không vui. Hắn không ngờ hồn lực của ta còn cao hơn hắn 10 bậc. Nhưng ta không vui, bởi vì thiên nhận huyết nhưng là một võ hồn, tiên thiên hồn lực liền đạt đến cấp 20. Chẳng lẽ 3 võ hồn của ta còn không bằng hắn sao? Nhưng ta lại phát hiện lần này hệ thống không cảm thấy như vậy. Chẳng lẽ hồn lực bẩm sinh của ta không phải là cấp 20 giờ sao? Này, Tố Vân Đào càng trực tiếp mời ta đến võ hồn điện. Nhưng ta đã từ chối, bởi vì ta muốn theo bên cạnh Đường Tam, kiểm soát cuộc sống của hắn ta. Sau khi Tố Vân Đào rời đi, ta và Đường Tam đã đến chỗ của Lão Kiệt. Lúc này Lão Kiệt đã biết ta bẩm sinh đầy đủ hồn lực cấp cao hơn Đường Tam 10 cấp. Nhưng hắn lại bỗng nhiên nói phải để lại chỗ học ở thành Vũ Hồn cho Đường Tam, và còn lớn tiếng mắng ta không được phép làm hồn sư. Nghe vậy ta lập tức ngơ ngác, tài năng của ta mạnh hơn Đường Tam, tại sao không cho ta chỗ này? Nhưng Lão Kiệt chỉ để lại một câu: ta là trưởng làng, chức ta cao nhất. Sau đó liền rời đi. Nhìn Lão Kiệt và Đường Tam càng ngày càng xa, ta trực tiếp một đấm về phía cột đá. Nhưng vì Lão Kiệt không cho ta chỗ ở học sinh, vậy thì ta không thể đến được phòng hồn sơ cấp quả, học viện hồn sư học tập. Cũng không ai giúp ta săn thú linh hồn lấy được vòng linh hồn, cũng không có cách nào đi gặp Tiểu Vũ. Chẳng lẽ muốn ta đi tìm Tô Vân Đào? Đến võ hồn điện nhào vào vòng tay của Bích Nhất. Nhưng ta chợt nghĩ, cha của Đường Tam không phải là một người đơn giản, mà là Hạo Thiên đấu la của thế giới võ hồn danh chính, và Đường Tam cũng truyền thừa võ hồn Hạo Thiên búa của cha mình. Chắc là Đường Hạo âm thầm gây rối. Thật sự ngưỡng mộ Đường Tam khi mới mở đầu, có cha ruột mạnh như vậy, nếu ta cũng có. Bỗng nhiên hệ thống nói: phát hiện ký chủ, ghen tị Đường Tam có một người ba có danh tiếng ở đấu la. Hệ thống biểu thị sự phản đối, tặng ký chủ một sư phụ tên Đấu La. Nghe vậy ta lập tức há mồm, chỉ thấy một bóng người từ trên trời rơi xuống. Nhìn ngoại hình của hắn ăn mặc hẳn là kiếm đạo Trần Tâm, mà người trung niên bên cạnh hắn chắc hẳn hắn chính là Tơ Lơ Âu Đại của Thất Bảo Lưu Ly Tông, Ninh Phong Chí. Sau đó nhìn thấy Trần Tâm mắt đầy nghi hoặc nhìn về phía ta, bởi vì hắn cảm nhận được võ hồn phẩm chất của ta không kém so với võ hồn của hắn. Thất Sát Kiếp, ngươi lại hồn lực 30 cấp. Nghe vậy, bởi vì ta hiểu ngay lập tức, hóa ra đẳng cấp của ta cao hơn 10 cấp so với Thiên Nhẫn Huyết. Thảo nào lúc trước khi phản nàn, hệ thống không đưa ra phần thưởng. Sau đó Trần Tâm hỏi: đứa trẻ,
Võ hồn của ngươi là gì? Ta mỉm cười, tay phải biến hóa ra, cửu tinh huyền đường xuất hiện trên lòng bàn tay của ta. Ninh Phong chỉ thấy vậy thì lắc mất. Võ hồn Tây Bảo Lưu Ly Tháp của hắn là đại lục công nhận đệ nhất phụ trợ khí võ hồn, nhưng chỉ có hắn biết. Chân chính đại lục đệ nhất phụ trợ hít khí võ hồn không phải tháp bày kho báu, mà là cửu tinh hải đường. Cho nên Ninh Phong Trì với cửu tinh hải đường võ hồn có tâm trạng đặc biệt. Nhìn thấy võ hồn của ta lập tức nghĩ đến cửu tinh hải đường, nhưng ngay sau đó hắn ta phát hiện đây không phải là cửu tinh hải đường, trông giống như cửu tinh hải đường, chỉ là màu sắc và chất liệu này rõ ràng là không đúng. Mặc dù hắn đã xác định được võ hồn không phải cửu tinh hải đường, nhưng vẫn nhìn ta với vẻ kinh ngạc, bởi vì hắn đã cảm ứng được chất lượng võ hồn của ta trên đỉnh tháp thất bảo lưu ly. Mặc dù nhìn thấy Trần Tâm cũng bị sốc, nhưng một lát sau thì trở lại bình thường. Ý của ta không phải là võ hồn này, ý ta là võ hồn kiếm khí của ngươi. Nghe vậy, Ninh Phong Trì hòa đá ngay lập tức. Ý ngươi là hắn đã thức tỉnh võ hồn song sinh. Nghe vậy Trần Tâm gật đầu, như tìm thấy một ngọn núi vàng, nhìn chằm chằm vào ta với đôi mắt nóng bỏng. Ta hiểu trước mặt phong hào đấu la, ta không có nơi nào để trốn. Sau đó giơ tay trái lên, một cây kiếm nhỏ màu vàng lơ lửng trên lòng bàn tay ta. Trên thân kiếm, một mặt khắc nhật nguyệt tinh một bên khắc sơn xuyên thảo mộc, đầy màu sắc. Động lực phi thường. Sau khi thanh kiếm xuất hiện, kiếm đạo Trần Tâm có thể rõ ràng cảm nhận được thất sát kiếm của hắn không ngừng lay chuyển, giống như gặp phải một cái gì đó khủng khiếp. Từ lúc này Ninh Phong Chí lại vô cùng kích động, mắt nhìn thẳng vào ta hỏi, đứa trẻ, ngươi đã bao giờ đính hôn chưa? 24 à? Ngươi đính hôn chưa? Ngươi muốn tôn ta làm sư phụ không? Nghe vậy ta trực tiếp hành lễ bái sư phụ. Trần Tâm vung tay một cái. Đây là quả lễ bái sư của ta cho con. Nguyên Kình Thiên Hữu Bi. Đây là một khối hồn cốt có tuổi đời 90.000 năm. Kỹ năng khởi động có thể khiến bản thân rơi vào trạng thái cuồng bạo, tấn công tăng 100%. Dưới sự bảo vệ của Trần Tâm, ta bắt đầu hấp thụ cuồng nguyên kinh thiên hữu bi. Nửa tiếng sau ta hoàn thành hấp thụ thành công, cảm nhận lực nổ trong cánh tay. Miễn là tâm trí ta di chuyển, sức mạnh sẽ tăng gấp đôi. Trần Tâm thấy vậy hài lòng gật đầu. Chúng ta cùng nhau trở về thất bảo lưu ly tông. Ta vẫn muốn đến học viện Nhược Đinh, học hỏi kiến thức về hồn sư. Nhưng đây chỉ là cái cớ của ta, mục đích là để ở lại bên cạnh Đường Tam, tiếp tục trông chừng hắn. Trần Tâm thấy ta kiên định như vậy cũng chỉ có thể thỏa hiệp. Nhưng hắn ta đã đưa ra một yêu cầu cho ta. Trước khi con chưa trở thành phong hiệu đấu la, tuyệt đối không thể cho võ hồn thứ hai thêm bất kỳ vòng linh hồn nào. Ta hiểu, là muốn võ hồn thứ hai của ta thêm vào hồn hoàn, tất cả đều đạt cấp độ trên vạn năm. Ta cố ý nói, vậy ta có thể cho võ hồn thứ ba của ta bổ sung vòng linh hồn không? Trần Tâm và Ninh Phong Chí nghe được lập tức há hốc mồm. Ý con là con đã thức tỉnh tam sinh võ hồn. Ta gật đầu. Ninh Phong Chí vội vàng tò mò hỏi, võ hồn thứ ba của ngươi là gì? Hắn không tin trên thế giới này có người sở hữu tam sinh võ hồn, bởi vì tam sinh võ hồn có nghĩa là có thể thêm 27 chiếc nhẫn linh hồn. Đó sẽ là một khái niệm đáng sợ. Ngay sau đó, ta giả vờ bình tĩnh nói võ hồn thứ ba của ta tên là mắt địa ngục. Giây tiếp theo, mắt ta chuyển sang màu đỏ. Tam sinh võ hồn, hai người xen tại chỗ. Ninh Phong Chí càng vui mừng không ngậm được miệng, cố gắng nói với Trần Tâm lần này nhận được kho báu rồi. Trần Tâm liền lấy ra võ hồn thất sát kiếm, trực tiếp đem kỹ năng gia truyền mà 10 năm mới hiểu. Cô hắn truyền cho ta. Ngay sau đó Trần Tâm nói rằng con khăng khăng muốn đi học viện Nhược Đinh, học viện hồn sư học, sư phụ sẽ không ép buộc ta và Phong Chí còn có chuyện này. Vấn đề chưa được xử lý xong. Sau khi hắn ta xử lý xong việc, ta sẽ đến tìm giúp con có được 3 chiếc nhẫn linh hồn. Thấy họ muốn đi, ta vội vàng ngượng ngùng nói, cái kia, sư phụ, người có tiền không? Thấy vậy sắc mặt Trần Tâm ngơ ngác, dường như không ngờ ta lại gọi hắn là vì tiền. Vào học viện nhưng cần một khoản phí đăng ký. Không nhiều, chỉ cần 5 cây bút hồn vàng. Nghe vậy Trần Tâm cười. Ninh Phong Chí cũng cười theo. Sau đó Ninh Phong Chí từ trong kho linh hồn đảo lấy ra một thẻ đen, mỉm cười. Đến đây, bên trong có 10.000 cây bút hồn như vàng. Con muốn. Kiếm thúc đã tặng quà rồi. Đây coi như là quà tặng của chú Ninh cho con. 3 tháng nữa, Lão Kiệt dẫn ta và Đường Tam đến thành phố Nhược Đinh, tòa học viện hồn sư. Vị đại ca này, chúng ta đến từ làng Thánh Hồn. Hai đứa trẻ này là làng chúng ta năm nay. Những sinh viên được gửi đến học. Anh xem chúng ta còn cần làm thủ tục gì nữa không? Lão Kiệt vội vàng cười nói. Nơi Cóc Ghẻ còn có thể sinh ra Phượng Hoàng. Một thôn bé tí cũng có người có hồn bảo vệ trong 4 năm. Học viện đã nhiều năm không thu nhận học sinh rồi. Các người không phải là hàng giả đàn ông với ngữ khí châm chọc chất vấn. Đây là minh chứng của điện thờ võ hồn. Lão Kiệt đưa 2 tờ giấy chứng nhận cho người gác cổng. Võ hồn Lam Ngân Thảo vẫn là tiên thiên mãn hồn lực cấp 10. Buồn cười thật. Vũ hồn Lê Hoa tiên thiên đầy hồn lực cấp 20. Buồn cười thật. Ta làm người gác cổng lâu thế, chưa từng nghe qua. Học viên có đầy đủ hồn lực, còn lại còn có tiên thiên đầy đủ hồn lực cấp 20. Sao ngươi không tạo ra một phong hiệu đấu la đầy hồn lực? Người gác cổng nhận bằng chứng, giọng nói cực kỳ mỉa mai. Cuối cùng cứ thế đem 2 chứng minh ném xuống đất. Ta bước về phía trước và lấy ra một cái túi. Anh bạn, anh xem lại xem chứng minh của chúng ta có vấn đề gì không? Đưa cho người gác cổng. Công lý của chi nhánh võ hồn điện đương nhiên không thể là nhân viên gác cổng giả. Làm nhân viên hướng dẫn trong 4 năm, làm sao có thể không phân biệt được giữa thật và giả? Học viện hồn sư sơ cấp ở thành phố Nhược Đinh mỗi năm đều có sinh viên mới vào học viện này. Cái gọi là Diêm Vương dễ qua, tiểu tử nan chiền. Chỉ cần cho người gác cổng một số lợi ích, người gác cổng sẽ cho người vào báo cáo. Lão Kiệt xuất thân từ nông thôn, suy nghĩ đơn giản, làm sao hiểu được những đạo lý này. Người gác cầm lấy túi tiền trong tay ta, sau khi mở một khe hở và xem, cân nhắc một chút, cười vui vẻ cúi xuống, nhặt tờ giấy chứng nhận anh ta vứt trên mặt đất.
nhìn chúng ta một cách tốt đẹp, mỉm cười. Ông lão, vừa rồi ta nhìn nhầm rồi. Sau nhiều lần phân biệt của ta, cả hai bằng chứng này đều là thật. Các người có thể vào. Lão Kiệt và Đường Tâm mắt chữ anh mồm chữ O. Thái độ của người canh gác bỗng nhiên thay đổi 180 độ. Điều này thực sự trả lời câu nói thông minh đó. Có tiền có thể sai khiến ma quỷ. Nếu không được, đó là không đủ tiền. Chúc mừng bạn đã lật đổ bản gốc. Một trong số những câu chuyện trong cốt truyện, thuộc tính thưởng cộng thêm 10 điểm. Chúc mừng, bởi vì đây là câu chuyện đầu tiên bị gián đoạn bởi ký chủ. Hệ thống thưởng thêm điểm thuộc tính 1 điểm. Hệ thống điểm thuộc tính là gì? Điểm thuộc tính có hiệu ứng giống như vòng linh hồn, có thể tăng các thuộc tính của tất cả các khía cạnh của hồn thể, như sức mạnh, tinh thần, nhanh nhẹn, phòng thủ và vòng linh hồn khác nhau. Điểm thuộc tính của phần thưởng hệ thống có thể tăng chính xác khả năng của ký chủ ở một số khía cạnh. Màn hình thể hiện sức mạnh xuất hiện tùy chọn. Xem xong ta trực tiếp đều lựa chọn tăng cường toàn bộ. Âm thanh rơi xuống, trước sau có 11 dòng nước ấm làm ẩm toàn thân ta. Nhìn vào tay mình, ta có thể cảm nhận được sức mạnh đã được cải thiện rất nhiều. Về việc rốt cuộc đã tăng bao nhiêu, chiến đấu thực tế chắc chắn là cách tốt nhất. Đường Tam ở một bên nghi ngờ, hắn mơ hồ cảm thấy ta trở nên có chút khác biệt, chỉ là chỗ nào khác nhau, hắn lại không nói được lý do. Các vị có thể vào. Ông nội Kiệt, Đường Tam, vào đi. Chờ một chút, một giọng nói có chút khàn khàn bỗng nhiên từ phía sau ta và Đường Tam. Lão Kiệt người gác cổng sửng sốt một chút, nhanh chóng giấu túi tiền ta đưa cho anh ta sau lưng, cúi đầu chào người đến. Đại sư, ngài đã trở lại. Biết người bình thường này là một bậc thầy. Ông già, ông có thể cho ta xem bằng chứng về võ hồn điện không? Ngọc Tiểu Cương lịch sự đưa tay ra với Lão Kiệt. Lão Kiệt dù sao cũng là trưởng làng, vẫn biết quan sát mọi thứ. Từ thái độ của người gác cổng đối với Ngọc Tiểu Cương là có thể nhìn thấy. Ngọc Tiểu Cương ở học viện có địa vị không thấp, đưa chứng minh trong tay cho Ngọc Tiểu Cương. Ngọc Tiểu Cương nhìn chứng minh, sau đó lại nhìn ta và Đường Tam. Nội tâm Ngọc Tiểu Cương thỉnh thích, khuôn mặt lại bình tĩnh. Là kẻ phế vật mấy ngàn năm, hắn đã có thể bình tĩnh từ lâu rồi. Thưa ông, ta đến từ học viện. Khách khanh, ông đưa hài tử giao cho ta đi. Ta đưa họ đi báo cáo. Ngọc Tiểu Cương với ngữ khí bình thản. Được rồi, Tiểu Tam Tiểu Kim, các ngươi theo đại sư vào đi, nhớ phải nghe lời. Lão Kiệt nghiêm túc dặn dò. Đi theo Ngọc Tiểu Cương, ta vào học viện hồn sư sơ cấp ở thành phố Nhược Đinh. Tiếp theo nhất định là Đường Tam sẽ bái sư với Ngọc Tiểu Cương. Ta không quên. Ta vừa lật ngược một câu chuyện, đầu tiên đã giành được giải thưởng điểm thuộc tính 11 điểm. Nếu như lật đổ Đường Tam bái sư với Ngọc Tiểu Cương, vậy sẽ nhận được bao nhiêu điểm thuộc tính phần thưởng? Ta đi ở cuối hàng, nhìn Đường Tam và Ngọc Tiểu Cương, cuối cùng vẫn phủ định ý nghĩ này trong lòng. Một ngày làm giáo viên, cả đời làm cha, một màn quen thuộc nhanh chóng diễn ra. Đường Tam ở dưới tốc độ bàn thờ lưỡi môi của Ngọc Tiểu Cương, rất ấn tượng với Ngọc Tiểu Cương huyền bác, bái Ngọc Tiểu Cương làm sư phụ. Còn ngươi? Ngọc Tiểu Cương nhận đồ đệ Đường Tam, ánh mắt rơi vào trên người ta. Đối với Ngọc Tiểu Cương, Đường Tam thật sự rất ưu tú, nhưng ta tốt hơn. Đường Tam tiên thiên mãn hồn lực cấp 10, ta lại là tiên thiên đầy đủ hồn lực cấp 20. Tất nhiên rồi, đây là nội dung trên giấy chứng nhận của võ hồn điện. Đối với Ngọc Tiểu Cương, người trong lòng hắn không phải là Đường Tam, là ta. Gì vậy? Ta dừng lại, suy nghĩ hỏi. Ngươi không phải cũng muốn nhận ta làm đồ đệ chứ? Ngươi có muốn cho ta biết võ hồn của ngươi không? Ngọc Tiểu Cương vừa dừng một chút, tiếp tục nói thế nào đây? Ngươi cũng là trong trăm năm nay người thứ tư thức tỉnh võ hồn song sinh. Cái gì? Song sinh võ hồn? Đường Tam trong lòng ngạc nhiên, vò đầu ngạc nhiên nhìn về phía ta ở bên cạnh, bất ngờ kêu lên, giáo viên, ngươi nói hắn cũng đã thức tỉnh song sinh võ hồn? Ngọc Tiểu Cương khẳng định gật đầu, nhìn ta với đôi mắt rực rỡ, như thể nhìn thấy một ngọn núi vàng. Hắn ở Nhược Đinh nhìn ăn nhịn uống để làm gì? Không phải để tìm kiếm những sinh viên đầy triển vọng sao? Ngọc Tiểu Cương nằm mơ cũng không ngờ tới, cuối cùng hắn cũng đợi được. Hơn nữa, hai người đến cùng theo một ý kiến của hắn, ta cũng sẽ trở thành học trò của hắn như Đường Tam. Đối mặt với lời nói của Đường Tam và Ngọc Tiểu Cương, ta không phủ nhận, coi là mặc định. Chỉ là ta không phải chỉ có song sinh mà là tam sinh võ hồn. Ngươi có muốn không? Ngọc Tiểu Cương hỏi. Không, ta trả lời. Ngươi có thể cho ta biết tại sao không? Ngọc Tiểu Cương tò mò hỏi. Bởi vì ta đã có một giáo viên rồi. Ta trả lời. Ngươi đã có một giáo viên? Ngọc Tiểu Cương ngạc nhiên hỏi. Ngay cả Đường Tam cũng kinh ngạc nhìn. Khi ta thức tỉnh võ hồn, ta thành thật trả lời. Thức tỉnh võ hồn. Đường Tam dừng lại, suy nghĩ một lúc, ngạc nhiên hỏi. Ngươi đã bái sư với Tô Vân Đào rồi sao? Tô Vân Đào? Ngọc Tiểu Cương ngơ ngác. Sao thế? Ta bái sư? Chẳng lẽ còn cần phải thông qua sự đồng ý của người khác sao? Ta không trả lời trực tiếp, mà lại có chút thiếu kiên nhẫn hỏi lại Đường Tam và Ngọc Tiểu Cương. Bái người khác làm thầy, đương nhiên không cần phải có sự đồng ý của người khác, chỉ cần hai bên tự nguyện là được. Ngọc Tiểu Cương thương hại nhìn ta, nhẹ nhàng thở dài. Ngươi không biết là một hồn sư, cả đời chỉ có thể nhận một sư phụ sao? Đáng tiếc cho một hạt giống tốt như vậy. Nhưng Tiểu Cương biết, nhẫn hồn đầu tiên của Tố Vân Đào, vòng linh hồn màu trắng cho 10 năm. Một thứ rác rưởi còn tồi tệ hơn. Chỉ là Ngọc Tiểu Cương không biết, sư phụ của ta thật ra không phải là Tố Vân Đào, mà là đấu la bảo vệ của Thất Bảo Lưu Ly Tông, kiếm đồ Trần Tâm, một người ngay cả võ hồn điện giáo hoàng đều không để vào mắt. Phong hào đấu la đi theo Ngọc Tiểu Cương và Đường Tam đến phòng giáo vụ, nhận quần áo của mỗi người. Đường Tam bái Ngọc Tiểu Cương làm sư phụ, bị giáo viên khoa giáo dục chế giễu. Đương nhiên, ta bẩm sinh đầy đủ hồn lực cấp 20, Đường Tam tiên thiên mãn hồn lực cấp 10, cũng khiến những giáo viên này phải thốt lên. Ngoại trừ văn phòng giáo dục, ta và Đường Tam làm theo hướng dẫn của giáo viên, đến ký túc xá số 7 nơi sinh viên sống. Tiểu Kim, không biết tại sao ta có cảm giác như ngươi là một người khác vậy. Đường Tam vừa đi vừa thăm dò. Sao lại nói vậy?
Ta hỏi hắn, ta không biết ở chỗ người gác cổng. Trả tiền là được rồi, nhưng ngươi lại biết. Ngươi hiểu nhiều chuyện hơn ta nhiều. Đường Tam nghi hoặc nhìn ta, muốn không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào từ khuôn mặt của ta. Và cuối cùng hắn thất vọng. Ha ha, vậy có chuyện gì nghe nhiều cũng sẽ biết. Ta cười. Đó là Đường Tam đang dò xét ta. Đường Tam là một người xuyên không, tâm trí vượt quá người cùng tuổi quá nhiều. Trong lòng Đường Tam, nếu hắn có thể xuyên qua đến đây, vậy thì có thể còn có người khác cũng có thể xuyên qua đến đây. Đường Tam là song sinh võ hồn, ta cũng là song sinh võ hồn. Khi Đường Tam tu luyện Huyền Thiên Cung thức tỉnh võ hồn, hồn lực cấp 10, ta không biết cách luyện tập ngoại trừ nấu nướng. Nhưng mà chênh lệch hồn lực giữa hai người lại là cấp 10. Trong lòng Đường Tam, ta cũng có thể là một người xuyên không. Vì vậy, mới dò xét xem có phải không. Cánh cửa thất xá mở, để lại một khe hở. Cuối cùng đến rồi, ta rất phấn khích. Ta muốn được thưởng một lần nữa. Ta thấy Đường Tam muốn đưa tay đẩy cửa ra. Ta tăng tốc, nhanh tiến lên phía trước, đẩy cửa thất xá trước Đường Tam. Một đạo phá không tiến đến, ta đã sớm đoán được. Đưa tay ra nắm lấy nắm đấm của đối phương, quyền lên cước xuống đã kiểm soát đối phương. Hai tay ta hơi dùng sức, một sức mạnh truyền ra, khiến kẻ tấn công ngã xuống đất. Trong lòng vô cùng đắc ý, từ khi ta thức tỉnh võ hồn, mặc dù bây giờ ta vẫn chưa có được chiếc nhẫn linh hồn, nhưng ngay cả khi mắt địa ngục không sử dụng động sát lực, thì Vương Thắng kẻ cũng không có vòng hồn lực sẽ không so sánh được. Khi ta ở bên ngoài tiền vào cổng lớn học viện Nhược Đinh, nhận được 11 điểm thuộc tính, tất cả đều tăng sức mạnh. Vì vậy, sức mạnh của ta bây giờ, ngay cả Vương Thắng bây giờ cũng không so sánh được. Đau quá. Vương Thắng ôm chân trên mặt đất, vừa rồi cú một chân giống như là đá trúng một tảng đá. Có thể không đau sao? Ngươi là ai? Sao lại tấn công ta? Đường Tam với ngữ khí lạnh lùng hỏi. Nếu không phải vừa rồi ta đã nhanh hơn một bước, vậy người bị tấn công bây giờ thì chính là hắn, Đường Tam. Cho nên Đường Tam đặc biệt quan tâm nguyên nhân của chuyện này. Ta là Vương Thắng, võ hồn chiến hổ, chiến hồn sư tương lai, là lão đại của ký túc xá này. Cảm ơn người đã hạ thủ lưu tình. Theo quy định, ngươi đánh bại ta, ngươi là lão đại của thất xã sau này. Vương Thắng tự giới thiệu, vẫy tay, trong phòng 6 người theo học lập tức đứng thành hai hàng. Lão đại, sau âm thanh đồng thanh hô lên. Ta mỉm cười. Hai chữ lão đại thật sự khiến người ta nhiệt huyết sôi trào. Ta nhìn quanh phòng, tổng cộng có 11 giường, nhưng chỉ có 7 giường có nệm. Ngươi cũng là sinh viên năm nay phải không? Vương Thắng nhìn về phía Đường Tam. Phải, Đường Tam, theo quy định, ngươi cần phải đấu với lão đại. Người thắng là lão đại. Vương Thắng với ngữ khí nghiêm túc nói. Đường Tam cười một chút, lắc đầu nói, thôi, ta đến để học. Không, quy tắc là quy tắc, không thể chỉ phá vỡ như vậy. Vương Thắng vô cùng kiên quyết. Đường Tam nhìn về phía những người khác, nhìn thấy họ đều gật đầu. Đường Tam nhìn về phía ta, nghĩ rằng làm lão đại của một đám học sinh có gì mà tốt. Nếu làm chắc chắn sẽ có rất nhiều rắc rối, chỉ sợ sẽ ảnh hưởng đến việc tu luyện của hắn. Nhìn thấy Vương Thắng kiên trì như vậy, hắn suy nghĩ, mỉm cười nói rằng ta không phải là đối thủ của hắn. Ta bẩm sinh đầy đủ hồn lực cấp 10, hắn chính là tiên thiên đầy hồn lực cấp 20. Cái gì? Một người tiên thiên đầy đủ hồn lực cấp 10, một người khác tiên thiên đầy đủ hồn lực cấp 20. Vương Thắng và các học sinh khác khá hốc mồm. Quái vật, xin hỏi đây là thất xã phải không? Một cô gái. Chúng ta ở nơi này chỉ là học viện hồn sư sơ cấp, tạm thời không cần phân tích, chỉ có đến học viện trung cấp hồn sư mới cần đàn ông và phụ nữ sống riêng biệt. Năm ngoái và năm trước không có một học sinh nào, năm nay có 3 người. Không ai trả lời ta sao? Đây là thất xã sao? Đây là thất xã. Ánh mắt Vương Thắng nhìn về phía ta, để ta, lão đại. Người mới đến, nhất định phải thử thân thủ của người mới. Lập uy trước. Ta vẫn đang đánh giá Tiểu Ngũ. Bị Vương Thắng đẩy lên phía trước. Ta nhìn Tiểu Ngũ sửng sốt. Ta phải thừa nhận, Tiểu Ngũ thật sự rất dễ thương. Đôi mắt to ngấn nước của Tiểu Ngũ động đậy. Tiểu Ngũ nhớ tới lời dặn của người trong thôn, ra ngoài cười nhiều hơn, nắm đấm không đánh mặt. Khuôn mặt tươi cười lập tức lộ ra nụ cười ngọt ngào. Chủ động giới thiệu bản thân. Tên ta là Tiểu Ngũ, Tiểu trong lớn nhỏ, Ngũ trong nhảy nhót. Võ hồn của ta là thỏ. Xin chào, ta là Tiểu Kim trong đồng xu vàng. Võ hồn của ta là hoa lê. Là như này, thất xá của chúng ta có một học sinh mới phải so đầu với lão đại. Người thua phải nghe lời người thắng. Người thắng là lão đại, cho nên chúng ta cần thảo luận võ một chút. Ngươi chắc chắn? Tiểu Vũ mỉm cười tự tin hỏi. Ta chắc chắn. Ta gật đầu. Là một người xuyên không, hiện tại đã biết Tiểu Vũ bây giờ có linh hồn đầu tiên, yêu công. Ta mặc dù sư phụ đã học được cách dung hợp thanh kiếm để đạt được sức mạnh lớn nhất, nhưng ta tự chưa được rằng với sức mạnh tăng thêm, chắc là có thể kiềm chế Tiểu Vũ. Huống chi ta biết Tiểu Vũ có một khuyết điểm chết người của yêu công. Chỉ cần tận dụng tốt khuyết điểm chết người của Tiểu Vũ, ta có thể đánh bại Tiểu Ngũ. Một lần nữa lật ngược một câu chuyện. Phải, ta muốn làm lão đại. Được thôi, vậy đến đi. Tiểu Ngũ hào hứng đưa đồ trong tay cho Vương Thắng, nhưng Vương Thắng tiếp nhận thứ trong tay Tiểu Ngũ. Chưa đợi ta chuẩn bị, Tiểu Ngũ cấp phong quét sàn, chân đá ngang tấn công về phía ta. May mà mắt ta nhanh, bàn chân cố gắng nhảy lên, cả người nhảy lên phía sau, tránh được đòn tấn công của Tiểu Ngũ. Tiểu Vũ thấy một kích không thành, bàn chân nhấn một chút, tiếp tục đuổi theo ta, thêm nắm đấm tay và đá chân. Đuổi theo ta trốn tránh, đánh đến mức khó phân thắng bại. Càng đánh Tiểu Ngũ càng ngưỡng mộ ta. Là một linh hồn 100.000 năm tuổi, cho nên kinh nghiệm chiến đấu thực tế rất phong phú. Nhưng mà ta là một đứa trẻ 6 tuổi, còn có thể đánh với nàng, không phân thắng bại. Trong rừng sâu của Tinh Đầu, ngay cả người vượn khổng lồ cùng Thiên Thanh Ngưu Mang đều phải gọi Tiểu Ngũ một tiếng. Tiểu Ngũ tỷ, Tiểu Ngũ phấn khích. Lão đại thất xá, nàng phải làm được lão đại.
Thân thể của Tiểu Ngũ sáng lên một tia sáng. Hồn tích thứ nhất yêu công đã xuất hiện bên phải ta, lát nữa xuất hiện ở bên trái của ta. Khi ngươi nghĩ rằng nàng đang ở phía sau, nàng lại bỗng nhiên xuất hiện trước mặt ngươi, nắm lấy hai tay ta, khóe miệng có một chút đắc ý. Hai chân cong về phía eo bạn, một khi thỏ đá đại bàng. Thấy Tiểu Ngũ sắp thành công, ta chờ đợi khoảnh khắc này. Lòng bàn tay ta bỗng nhiên khóa ngược giống như Tiểu Ngũ nắm lấy cổ tay ngươi, nắm tay Tiểu Ngũ, đồng thời lòng bàn chân cố gắng cả người hướng về phía trước thuận thế ngã xuống. Lúc này Tiểu Ngũ đang ở trước mặt ta, Tiểu Ngũ còn chưa kịp nhìn chằm chằm vào eo ta, người thì bị ta như mãnh hổ đè ngã trên mặt đất. Ai ya, dưới cơn đau, Tiểu Ngũ đau đớn kêu lên một tiếng. Giây tiếp theo, thần kinh của Tiểu Ngũ đều căng thẳng. Chỉ thấy ta do quán tính của đường xuống, là môi của ta lại tiến lại gần môi của Tiểu Ngũ. Xong rồi, Tiểu Ngũ cảm thấy không ổn. Nụ hôn đầu hình như sắp mất rồi. Đây là ý nghĩ trong đầu Tiểu Ngũ. Tâm trí nàng ấy trống rỗng, muốn dùng tay che chắn, nhưng chuyện này xảy ra quá nhanh, không có thời gian để đưa ra bất kỳ phản ứng nào. 1 giây, 2 giây, 5 giây, Tiểu Ngũ ngẩn người nhìn ta gần trong tầm tay, không nhịn được thở phào nhẹ nhõm. Mũi của ta, cách mũi của nàng chỉ có khoảng cách ngắn ngủi 2-3 cm. Nụ hôn đầu của nàng ấy đã được cứu. Ta và Tiểu Ngũ mắt to trừng mắt nhỏ. Ngươi nhìn ta nhìn ngươi, sao ngươi còn không mau đứng lên? Nhìn chằm chằm vào ta. Nàng chưa bao giờ chịu tổn thất lớn như vậy. Chọn nhường, ta buông Tiểu Ngũ ra khỏi người Tiểu Ngũ. Tiểu Ngũ cũng đứng dậy khỏi mặt đất, chạm vào cái mông gần như nở hoa đầy đau đớn. Nhìn ta với vẻ mặt oán trách, mặt đỏ ửng hỏi, theo quy tắc ở đây, có phải ta sau này sẽ gọi ngươi là lão đại không? Đinh Dòng chúc mừng ký chủ đã lật đổ câu chuyện của đấu la, đánh bại Vương Thắng trước Đường Tam. Sau đó tranh đấu với Tiểu Ngũ, giữ được vị trí lão đại của thất xá. Phân thưởng có thể được phân bổ tùy ý 3 điểm thuộc tính. Hay câu chuyện thực sự nhận được 3 điểm thuộc tính. Trong lòng ta rất lo lắng, trước đây đã lật ngược một mạch chuyện rất nhỏ, phân thưởng 1 điểm thuộc tính có thể phân bổ tùy ý. Bây giờ đã nhận được lão đại của thất xá, sau đó thưởng 3 điểm thuộc tính có thể phân bổ tùy ý. Lợi ích của điểm thuộc tính chỉ có ta biết, gọi theo ý muốn, gọi ta là Tiểu Kim. Tiểu Kim, lão đại đều ta thế được. Nào cũng được. Tiểu Ngũ đỏ mắt, dù sao thì nàng cũng là Tiểu Ngũ tỷ người vượn và cự long. Gọi một con người là lão đại, nếu là bị rừng sâu tinh đấu hồn thú biết được, chẳng phải rất mất mặt sao? Miễn là nàng biết trong lòng ta là lão đại của thất xá là được rồi. Ta mỉm cười, ngươi có thể cho ta biết, ngươi vừa dùng hồn kỹ gì? Tiểu Ngũ tò mò hỏi. Ta vẫn chưa có được hồn hoàn, không có hồn kỹ, những gì ta vừa sử dụng chỉ là một kỹ thuật chiến đấu. Ta trả lời, kỹ năng chiến đấu. Tiểu Vũ càng thêm tò mò. Đúng, tên là đả pháp của côn đồ. Đả pháp phổ biến của bọn côn đồ nhàn rỗi. Đúng lưu manh thật. Tiểu Ngũ đồng ý nói. Không ngờ cảnh bị ta đánh bại vừa rồi, cảnh tượng ta bị ép dưới cơ thể, khuôn mặt không nhịn được đỏ lên. Lúc này Đường Tam liếc mắt nhìn ta. Hắn luôn cảm thấy ta che giấu rất sâu, bởi vì ta cũng giống như hắn, hầu như không bao giờ ra khỏi làng Thánh Hồn, chỉ là đánh nhau với một số người cùng tuổi. Làm sao có thể biết đả pháp nào như vậy? Thực ra Đường Tam không biết, đây đều là những kinh nghiệm tích lũy của tiềm thức. Đường Tam nhìn Tiểu Ngũ tò mò hỏi, Tiểu Ngũ, còn nàng vừa rồi là dùng đả pháp gì? Những gì ta vừa sử dụng là nhu kỹ, một cách sử dụng sự mềm mại và dẻo dai của cơ thể, phát động kỹ năng. Nghe vậy Đường Tam lại rơi vào trầm tư, cảm thấy nếu hắn cùng Tiểu Ngũ đánh nhau, chỉ cần thừa dịp không chuẩn bị, phản ứng nhanh hơn một chút, chắc chắn cũng có thể giống như ta, đánh bại nàng trước khi Tiểu Ngũ tiếp cận. Tiểu Kim, hồn lực của ngươi là vừa rồi ta cảm thấy lực lượng của ngươi rất mạnh. Tiểu Ngũ không tiếp tục cùng Đường Tam nói chuyện, mà là tò mò hỏi ta cấp 20. Ta dừng lại một chút, vẫn là nói ra thông tin trên giấy chứng nhận của võ hồn điện. Cái gì? Cấp 20? Tiểu Ngũ bất ngờ nhìn ta. Ngươi bao nhiêu tuổi? 6 tuổi. 6 tuổi. Tiểu Ngũ sửng sốt. Suy nghĩ một lúc, tiếp tục nói, ta nhớ ngươi vừa nói ngươi vẫn chưa có được linh hồn hoàn, nhưng hồn lực của ngươi là cấp 20. Đúng vậy, bởi vì ta là tiên thiên đầy đủ hồn lực. Tiểu Vũ hoàn toàn sửng sốt, không thể không nhìn ta một lần nữa. Cao hơn cả hồn thú 10 vạn năm này là nàng. Các ngươi ai là Đường Tam? Ta là thầy Mạc. Đây là chăn bông mà đại sư cho ngươi. Cảm ơn thầy Mạc. Đường Tam, Tiểu Kim và Tiểu Ngũ là sinh viên năm nhất, sau này phụ trách khu vườn sân chơi phía Nam. 10 đồng linh hồn mỗi ngày, nếu có lời biếng lập tức bị phạt bỏ học. Lễ khai giảng ngày mai, ngày kia chính thức vào học. Các ngươi lại bắt đầu làm việc. Ta sẽ không kiểm tra thường xuyên, có chỗ nào không rõ thì hỏi. Sau khi rời khỏi thất xá, Tiểu Ngũ nhìn trái nhìn phải xem, nhìn vào giường của người khác, nhìn lại giường ngủ của chính mình. Cuối cùng ánh mắt rơi vào đệm trong lòng Đường Tam. Cũng chính lúc này, Vương Thắng và các học sinh khác đều tiến lên. Ánh mắt của Tiểu Ngũ di chuyển đến chăn trong tay Vương Thắng và những người khác. Chỉ là chăn của họ hơi bẩn mà thôi. Cuối cùng vẫn là nhìn vào chiếc chăn trong lòng Đường Tam. Sắc mặt Đường Tam thay đổi, vô thức giữ chặt chăn trong lòng mình. Đúng rồi, chưa biết tên ngươi là gì? Đường Tam, có thể thương lượng một việc với ngươi không? Tiểu Ngũ thân thiện cười. Chuyện gì vậy? Lông mày Đường Tam nhăn lại, sau đó nhìn Tiểu Ngũ chằm chằm, thấy chăn của ngươi to như vậy. Hai người đáp là đủ rồi, chúng ta đặt giường ghép lại với nhau, sau đó cùng nhau đáp được không? Sắc mặt Tiểu Ngũ đỏ lên. Không được đâu, ngươi là con gái, ta là con trai, nam nữ thụ thụ bất thân. Đúng, ta không đợi Tiểu Ngũ đã trả lời. Đường Tam nói rất đúng, nam nữ thụ thụ bất thân. Mặc dù bây giờ mọi người còn nhỏ, cơ thể không thấy sự khác biệt, nhưng nếu chuyện này truyền ra ngoài, dù sao cũng không tốt cho danh tiếng của các người. Ta quên mang chăn từ nhà tới học viện. Tiểu Ngũ cúi đầu, nghĩ về mẹ anh nàng, trong mắt lộ vẻ buồn bã. Ta sẽ đưa cho nàng. Ngón tay ta chạm vào vòng tay trên cổ tay, nâng ngón tay lên, bên trong lấy ra một chiếc chăn màu trắng, cấp bậc cao hơn Đường Tam không biết bao nhiêu lần. Tiểu Ngũ cầm lấy chăn trong tay ta, mỉm cười. Con chàng thì sao? Yên tâm, ta cũng có. Ngón tay ta lại chạm vào chiếc vòng trên cổ tay, như một trò ảo thuật lấy ra một cái chăn từ bên trong. Nhìn sự khác biệt,
Ta mỉm cười, ta và Đường Tam cũng không mang chăn đến đây. Khi đi ngang qua cửa hàng, ta đã mua 2 chiếc chăn trong cửa hàng. Vốn là chiếc chăn này của nàng là chuẩn bị cho Đường Tam, nếu nàng cũng quên mang chăn đến trường. May mà cái chăn này có ích. Cảm ơn, Tiểu Kim. Không cần cảm ơn. Ta nhìn Đường Tam, rồi nhìn Tiểu Ngũ. Ta không biết những người đó viết tiểu thuyết như thế nào. Sao phải ngủ chung giường với Tiểu Ngũ? Một mình ngủ một giường, không ai làm phiền người mơ mộng đẹp, chẳng lẽ không tốt hơn sao? Đinh Rong, chúc mừng ký chủ đã lật đổ cốt truyện của Đấu La. Ngăn cản Tiểu Ngũ và Đường Tam ngủ chung giường và tặng một chiếc chăn nhỏ cho Tiểu Ngũ. Thưởng điểm thuộc tính có thể tùy ý chọn 100 điểm. Khi Tiểu Ngũ và ta trải chăn ra, mặt Tiểu Ngũ lại đỏ lên. Bởi vì Tiểu Ngũ phát hiện trên giường của nàng ấy và ta, ngoại trừ kiểu dáng tương tự được sử dụng trong thêu, còn có dòng chữ được thêu lên chăn, bắt đầu bằng gặp mặt, kết thúc bằng tuổi già. Đây rõ ràng là chăn của người yêu. 100 điểm thuộc tính. Ta sửng sốt, lần này đã lật ngược câu chuyện về việc ghép giường. Nhận được 100 điểm thuộc tính. Điểm lật đổ nhiều hơn trước. Đánh nhau với Tiểu Ngũ, giành chức lão đại đạt được điểm thuộc tính. Bây giờ nên phân phối như thế nào? Sức mạnh, nhanh nhẹn, phòng thủ, tinh thần. Chúng ta là học sinh, chưa dọn dẹp, chắc là không có nhiều tiền tiêu vặt. Để ta mời 3 người đi ăn. Lớn quá. Tiểu Ngũ vốn chưa từng nhìn thấy thế giới, thật khó để không thu hút sự chú ý của người khác. Đây không phải là bọn quỷ nghèo Vương Thắng sao? Người nghèo chính là người nghèo, chắc là sợ không bao giờ có thể lên tầng 2 ăn cơm. Ta và Tiểu Ngũ tìm kiếm âm thanh của chỉ thấy nói. Trên lan can lầu 2 có 3 học sinh nam đứng, chỉ trỏ vào Vương Thắng và những người khác. Không lịch sự. Sao ngươi nói chuyện khó chịu thế? Mở miệng thì chửi người. Tầng 2 có gì hay sao? Chào cô bé xinh đẹp. Đáng tiếc là một học sinh, nếu không, ta rất có hứng thú đi chơi với ngươi. Tầng 2 là nơi ăn cơm riêng, tương tự như quán ăn bên ngoài, giá rất đắt. Chúng ta là sinh viên, thật sự không ăn được. Vương Thắng hạ giọng giải thích cho Tiểu Ngũ, sau đó tiếp tục nói Tiểu Ngũ, Lão đại, chúng ta đi bên kia lấy hộp cơm. Người này tên là Tiêu Thần Vũ, lão đại của học viện, đừng để ý đến họ. Ha ha, biết là cảm thấy không có gì vui khi bắt nạt người nữa. Vương Thắng lần này sẽ tha cho người trước. Ta đi ăn cơm trước. Chết tiệt, sao có thể tha thứ cho kẻ bắt nạt như này được? Tiểu Ngũ nhiều mày, nghi hoặc nhìn Đường Tam. Chúng ta đến ăn cơm, vẫn đừng gây rắc rối thì hơn. Đường Tam, người vốn hèn nhát như vậy hiểu sao? Lầm rồi. Chúng ta là người mới, gây rắc rối không tốt cho chúng ta. Nhưng nếu có kẻ chủ động gây rắc rối, có thể trả lại bằng thủ đoạn như thế. Đường Tam, đây còn không tính là chủ động xâm phạm. Họ đã đi tiểu trên đầu chúng ta rồi. Nhìn ta và hỏi, chàng là lão đại của thất xá. Nói gì đi. Đúng lúc này, Ngọc Tiểu Cương vào rồi. Đường Tam đi qua trao đổi với giáo viên. Đợi đến khi Đường Tam nói chuyện xong, trở lại bên cạnh đội ngũ. Vương Thắng không nhịn được, người bái đại sư làm thầy. Đường Tam gật đầu. Vương Thắng trông vô cùng kỳ lạ. Tử tế nhắc nhở, không phải chứ, thực lực của hắn không tốt lắm. Nghe nói là vì quan hệ tốt với trưởng khoa, để ở lại học viện này làm khách. Nói không hay thì chỉ là một kẻ ăn bám. Nghe nói đại sư bây giờ đã 50 tuổi rồi, vẫn chưa đột phá được cảnh giới của đại hồn sư. Hồn lực chỉ có cấp 29, chỉ sợ cả đời cũng không thể đột phá nữa. Đường Tam vừa nghe, ánh mắt lập tức trở nên sắc bén. Đây là lần đầu tiên, cũng là lần cuối cùng. Đây là lần đầu tiên, cũng là lần cuối. Nếu ngươi không muốn đối đầu với ta, xin đừng đánh giá giáo viên của ta. Ta nghĩ vẫn không cần ngươi mời đâu. Cảm ơn lòng tốt của ngươi. Nói xong quay người đi ra ngoài nhà ăn. Đi ăn thức ăn khô hắn ta để lại vẻ mặt kinh ngạc của Vương Thắng. Ta làm sao chứ? Ta cũng không chê cười hắn ta mà. Chỉ là khuyên hắn không nên bị đại sư trì hoãn cả đời. Đừng bái đại sư làm thầy mà thôi. Vương Thắng như một tên hòa thượng, không có đầu óc. Lòng tự trọng của hắn quá nặng. Ta là người xuyên Việt, biết quá khứ của Đường Tam. Đường Tam là một người theo đuổi sự hoàn mỹ, không thể để trên người có một chút vết bẩn và tiếc nuối. Nếu không sau khi hành sáu ăn trộm của hắn ta bị phơi bày, cũng sẽ không trực tiếp nhảy khỏi vách đá một cách bốc đồng. Thông minh cái gì chứ? Chỉ là không thể chịu đựng được bản thân có vết bẩn. Lòng tự trọng đạt đến mức độ biến thái. Đây là bệnh thần kinh. Tiểu Ngũ càng ngày càng không thích Đường Tam. Ta liếc nhìn Tiểu Ngũ, lòng tự trọng đạt đến mức độ biến thái. Dùng bệnh thần kinh để mô tả thích hợp nhất. Trong câu chuyện gốc, Đường Tam bởi vì không cho phép bản thân không thể nhận tổ về tông, lòng tự trọng quá mạnh, quá theo đuổi sự hoàn hảo, cuối cùng dẫn đến Đường Tam thậm chí tính toán đến hôn hoàn 10.000 năm của Tiểu Ngũ để có thể thỏa mãn điều kiện của Thiên Tông nhị trưởng lão mới có thể nhận tổ quy tiên. Tiểu Kim, người vẫn chưa nói gì, ngươi nói đi. Chúng ta có nên dạy cho hắn một bài học không? Tiểu Ngũ hỏi lại một lần nữa. Lên tầng 2 ăn cơm. Lão đại, tầng 2 là nơi đặt hàng riêng. Một món ăn là tiền công của chúng ta mấy ngày. Nếu là đi lầu 2 ăn cơm, ta không đủ tiền mua. Ta mời. Vương Thắng nghi ngờ nhìn ta gật đầu, bước lên cầu thang dẫn lên tầng 2. Lão đại, ngươi sẽ không mời nhiều người đi ăn tối chứ? Vương Thắng kinh ngạc nhìn bóng lưng ta, nhìn thấy ta không trả lời, cả người đều đứng tại chỗ. Tiểu Ngũ là thỏ, rất năng động, thích nhất những chuyện như vậy. Nhẹ nhàng vỗ vai Vương Thắng, thúc giục nói, còn không nhanh. Vương Thắng gật đầu, bắt đầu tìm kiếm thất xá trong nhà ăn. Những học sinh trong học viện. Tiểu Ngũ với khóe miệng mỉm cười, bước chân nhẹ nhàng, đợi đến khi nàng lên tầng 2. Ta đã vừa vặn ngồi bên bàn ăn nơi ba người Tiêu Thần Vũ nhìn nhau. Ta bình tĩnh nhìn Tiêu Thần Vũ. Lúc này Vương Thắng mang theo tất cả học sinh đến bên Tiểu Kim. Tất nhiên, không có Đường Tam. Ngồi đi. Vương Thắng, ngươi muốn làm gì? Không phải ngươi nói chúng ta không bao giờ đến được lầu 2 ăn cơm sao? Ta sẽ lên đây cho ngươi xem. Mặt trời mọc ở phía tây rồi. Học viên mà còn có thể đặt cơm nè. Tiêu Thần Vũ cười nhạo. Hai tiểu đệ bên cạnh hắn cũng cười theo. Sau đó gọi chào, bồi bàn. Có gì không? Cho ta một món ăn đặc trưng của các người. Gà cay giòn. Tiêu Thần Vũ đắc ý. Phục vụ, cho chúng ta mỗi bàn một phần gà cay giòn. Lão đại, một phần muốn 10 đồng linh hồn bạc. Ở đây có 3 bàn là 30 đồng linh hồn bạc.
Chúng ta mỗi ngày dọn dẹp vệ sinh chỉ có 10 đồng hồn đồng. Ông muốn đấu với ta à? Tiêu Thần Vũ chế giễu, đang lo lắng không có chỗ để có cảm giác ưu việt. Phục vụ cho chúng ta thêm một phần lợn bát bảo hấp nữa. Lợn bát bảo hấp, món ăn đặc trưng của nhà ăn Học viện Nhược Đinh. Một phần giá bán 15 đồng linh hồn bạc. Cho chúng ta mỗi bản cũng một phần lợn bát bảo hấp. Lão đại, thêm một phần lụa vịt trộn nữa, thêm 3 phần lụa vịt trộn nữa, thêm một phần ốc biển ống nữa. Thêm 3 phần ốc biển ống, thêm một phần dưa mùa đông nữa, thêm 3 phần dưa mùa đông nữa, thêm một phần cá giấm Nam Hồ nữa, thêm 3 phần cá giấm Nam Hồ nữa, thêm một phần tôm cay nữa, thêm 3 phần tôm cay nữa. Ngươi đang muốn trêu đùa ta à? Một cảnh như vậy thu hút sự chú ý của giáo viên, học sinh ăn cơm mọi trên tầng 2 đều là một cái nhìn hạ hê. Nhìn Tiểu Kim là chờ trở thành học viên. Họ muốn xem Tiểu Kim kết thúc như thế nào. Tiểu đệ Tiêu Thần Vũ nói lão đại, chắc hắn là một thằng ngốc. Những bữa ăn mà hắn gọi, nhưng cần ít nhất 10 cây bút hồn vàng. Vương Thắng và những người khác đứng ngay người tại chỗ, bối rối nhìn lão đại của họ Tiểu Kim. Tiểu Ngũ nhìn thấy Tiêu Thần Vũ không tiếp tục đặt hàng, cũng không quan trọng Tiểu Kim có thật sự có tiền hay không. Chế giễu nói, sao không gọi nữa? Ngươi cứ tiếp tục đặt món đi. Tiểu Kim một chút gọi 3 bàn đồ ăn, món nào cũng giống ngươi. Nhưng còn ngươi, chỉ là đặt một bàn thức ăn thôi. Ta muốn hỏi bây giờ, ai là người nghèo? Lâu Ly không biết trời cao đất rộng, so sánh với độ giàu của ta là một trong những người giàu nhất thành phố Nhược Đinh. Ta muốn xem, các ngươi lấy cái gì tiếp tục so với ta. Tiêu Thần Vũ tức giận nói, bồi bàn, cho ta một con hổ nguyên con nướng 30 năm. Nướng toàn bộ con hổ không phải là một chuyện đơn giản. Đạt đến 30 năm là một loại hổ linh hồn thú. Trong giới quý tộc ở thành Nhược Đinh, món ăn này là một món ăn cực kỳ sang trọng. Một phần thì cần 50 đồng linh hồn vàng. Đây đã là giới hạn của Tiêu Thần Vũ rồi. Chi phí như vậy sẽ tiêu hết tiền tiêu vặt mà hắn ta tích lũy được trong 10 mấy năm qua. Lấy cho chúng ta mỗi bàn một phần hổ nướng đầy đủ. Tiêu Thần Vũ, Vương Thắng và những người khác sửng sốt. Dù chỉ là một số giáo viên có mặt, họ cũng không ăn được món này. Nhưng học viên Tiểu Kim lại dám đặt món như vậy. Đây không phải là đánh mặt sưng tấy cho người béo sao? Những người ngoài cuộc đã có thể nhìn thấy kết thúc đáng thương của Tiểu Kim. Phục vụ, lên món đi. Ta muốn xem họ kết thúc như thế nào. Tiêu Thần Vũ muốn chính là kết quả như vậy. Cũng muốn xem kết cục của Tiểu Kim. Vậy thì phục vụ đi. Người phục vụ dừng lại một chút, tỉnh táo lại. Sắc mặt bỗng nhiên tối sầm lại. Ngươi là con nhà ai? Chơi ta vui lắm mà. Ngươi biết không, món ngươi vừa gọi cần ít nhất 160 đồng tiền linh hồn vàng. Ngươi có thể có bao nhiêu tiền? Cũng muốn giả vờ một chút ở đây. Không phải chỉ là 160 đồng tiền linh hồn vàng. Tiểu Kim lật tay một phát, từ vòng tay lưu trữ lấy ra một cái thẻ màu đen. Thẻ đen hỗn hợp lưu trữ. Nguồn gốc của hắn là gì? Thế mà có vòng lưu trữ và thẻ đen. Thẻ đen là biểu tượng của địa vị. Chủ thẻ chủ yếu là triệu phú và người nổi tiếng. Thẻ đen không chỉ là biểu tượng của tài chính, một biểu tượng của vinh quang. Ngay cả phần lớn thành phố Nhược Đinh, quý tộc họ cũng không có tư cách sở hữu thẻ đen. Tiêu Thần Vũ là thế hệ giàu có thứ hai. Rõ ràng cũng là biết thẻ đen rốt cuộc đại diện cho cái gì. Mắt đờ đẫn, ngạc nhiên không nói nên lời. Làm thế nào một sinh viên có thể có thẻ đen? Giả đó, thẻ đen này của ngươi nếu không phải là giả, đó là nhận được hoặc là trộm được. Tiêu Thành Vũ đã xác định thẻ đen của Tiểu Kim là giả hoặc là nguồn không chính xác. Bất kể kết quả cuối cùng là gì, Tiêu Thành Vũ đều không có gì phải sợ. Đã nghĩ ra cách đối phó liên quan rồi. Nếu thẻ đen của Tiểu Kim là giả, chẳng cần hắn làm gì cả, Tiểu Kim sẽ tự làm nhục mình. Nếu thẻ đen của Tiểu Kim là thật, hắn sẽ bị lộ. Vậy phải để Tiểu Kim bị tù tội.